thread shape, we talked about giving it minimal damage to the surrounding bone. Thì biết là với cái quay trở lại cái phần trước khi mà mình break á, thì cái thiết kế của cái ren này nó đặc biệt như vậy á, thì nó sẽ ít có gây tổn thương cho cái phần xương xung quanh rồi. But not only that, if we actually think about another function of the fixture thread is that it has to get anchored, it has to get stuck inside the osteotomy, it has to give you the initial stability. Thì ngoài cái chuyện là cái ren này nó cắt để mà nó ít gây tổn thương á, thì cái ren nó cần phải vừa khít với lại cái lỗ sửa soạn đó để mà nó có thể cho mình một cái độ mổ ban đầu. So if we think about the biomechanics of the different thread shape, then because of their different shape, how they are securing the initial stability, the way they are securing the initial stability, that has to be also different. Thì cái ren mà nó khác nhau á, mà mình biết là cái ren nó sẽ quyết định cho cái độ mổ ban đầu, cho nên là cái độ mổ ban đầu ở cái ren dạng cắt như thế này thì nó sẽ khác với thông thường. So we talked about how this thin rectangular square thread slices the surrounding bone instead of crushing it. Mình đã biết là cái ren dạng hình chữ nhật này nó cắt vào xương rồi thay vì là nén. And also we use the tap drill to puzzle in my fixture. Và mình sẽ dùng một cái mũi tạo ren để mà có thể vừa vặn cái implant vào cái lỗ sửa soạn. Then how is it going to affect of the fixture ability to secure enough initial stability? Thì cái sự ảnh hưởng của cái quy trình đó với cái độ mổ ban đầu là như thế nào? This is the thing. As we talked about, triangular thread, they want to crush the surrounding bone. The surrounding cancellous bone, to be precise. Thì mình biết là cái ren dạng hình tam giác là nó sẽ nén vào cái phần xương xốp. And that's how they gain their initial stability. And that way is called the fixation method. Và đó là cái cách mà cái ren hình tam giác này nó đạt được cái độ mổ ban đầu, và mình sẽ gọi nó là fixation. In other words, on the other hand, this rectangular thin shape of the thread, this one, we already create that outline in the bone, and I puzzle in my fixture. Thì đối với cái hình ở phía bên tay phải là bên phải, đặc biệt là mình đã tạo ren và sau đó mình vặn cái ren hình chữ nhật này vào. So the stability is gained not depending on how much of the bone the fixture is crushed on the inside. Cho nên là cái độ mổ ban đầu nó không đến từ cái việc là nén vào xương. But the primary stability will depend on how are we going to click in this empty space with my fixture. Mà phụ thuộc vào một cái tiếp xúc thích sát về hình thái giữa cái implant với lại phần xương. So that's why this method is called the morphologic contact method, because we are contacting the same shape of the fixture and the osteotomy together. Thì cái cách thức như vậy gọi là morphologic contact, tức là tiếp xúc thích sát về hình thái. Then why does this different initial stability gaining method becomes important in our clinics? Thì cái điều đó nó cũng nhấn mạnh một lần nữa là cái độ ban đầu nó quan trọng như thế nào trong cái hành nghề hàng ngày của mình. Because if we think about it, if we are using the fixation method, if your thread has to crush the surrounding bone, then something like this can happen. Nếu như mà mình dùng cái implant mình nén xương á, thì cái tình huống như này nó có thể diễn ra. Well, obviously, if you have some bone to be crushed, the cancellous, the soft bone, can be pushed away, can be crushed, can be compacted by the thread, right? Thì cái xương mà nó xốp á, thì nó có thể nó chịu nén được. But what if you're dealing with very hard, very dense bone, just the cortical bone? Then what happens? Mà nếu mà xương mà nó cứng thì sao?
It's like this picture right here. If you are trying to screw in your nail into the hardwood, if there's only cortical bone, it's going to crack. It's not going to be crushed or pushed away. It's going to get cracked and broken like this. Thì nếu mà mình vặn kim lại một cái vùng xương cứng á, thì nó sẽ giống như là mình đóng cái đinh vào trong một cái miếng ván mà nó quá cứng như thế này, thì thay vì là cái miếng ván nó có thể nó chịu được cái chuyện là nén á, thì nó sẽ bị tét luôn. That's why with the triangular threads, it is fairly more difficult to gain the initial stability if there is only cortical bones left. Cho nên là trong những cái tình huống mà mình có nhiều xương vỏ hay là xương nó rất là đặc á, thì khi mình dùng cái ren dạng cái kiểu nén như thế này thì nó rất là khó. Such as if we have the residual bone very thin under the sinus, maxillary sinus, if it is like less than 2 millimeters or so, most likely we only have cortical bones left, and it is more difficult to gain initial stability there. Thì ở những cái vị trí ví dụ như là ở vùng đằng sau hàm trên, khi mà cái vùng xương nền nó chỉ còn có 2 ly ấy, thì gần như là 2 ly đó toàn là xương vỏ không. But if we are clicking in my fixture, if we are slicing through the bone with my fixture, does not matter what kind of bone there is. Nhưng mà nếu như mình đạt được độ ban đầu từ cái sự kích sát về hình thái như thế này thì xương vỏ hay là xương xốp thì cũng không có quá nhiều khác biệt. Even if there's only dense cortical bone like that, your blade is still going to slice through that. So it doesn't matter because your blade, your thread is not designed to crush or push that bone in the first place. Thì ví dụ như mình có nhiều cái xương đặc như thế này thì khi mình đặt cái implant vào thì cái ren nó được thiết kế để mà cắt chứ không có nén. So let me share a video of how it is possible to gain enough initial stability even when there is very thin residual bone left. Thì đây là một cái video minh họa cho việc là khi mình có cái phần xương này nó còn nhưng mà vẫn có thể đạt được cái độ ổn ban đầu tốt. So in order to do that, in order to show that, I'm going to share a sinus lifting video. Thì sau đây mình sẽ xem một cái video về nâng xoang. But sinus lifting, the actual protocols, we're going to cover it tomorrow. So please do not pay too much attention on the protocols right now. Thì cái phần nâng xoang thì ngày mai mình sẽ học kỹ hơn. Cho nên là tạm thời đối với cái video này mình đừng có quá chú ý về cái kỹ thuật nâng xoang. But instead, let's just pay more attention to how it is possible to gain initial stability even when there is very thin residual bone left, such as the ones that you are going to see from the CBCT right now. Thì hiện tại mình chỉ tạm thời mình chú ý cái chuyện là mình có thể đạt được cái implant nó đủ vững ổn trong cái trường hợp mà mình còn xương đỏ dù là nó mỏng như thế này. So as you can see, thin residual bone left, not too much cancellous bone to gain initial stability. Mình thấy là xương nó rất là ban đầu rất là mỏng, khó mà đạt được độ vững đầu. Yeah, okay. So from that, we're still going to approach everything in a minimally invasive way. Thì mình vẫn có một cách tiếp cận nó xâm lấn tối thiểu ở trường hợp này. Again, I'm not going to go into the actual protocols. Tôi sẽ không có nói nhiều về cái từng bước của cái kỹ thuật này nha. But here we're just removing the soft tissue and trying to prepare the site for the sinus lifting. Bây giờ mình đang lấy cái mô mềm ra để mà chuẩn bị nâng xoang. And we use special instrument to lift the sinus. Rồi dùng một cái công cụ đặc biệt để nâng xoang. That's actually the new word I learned. Nâng xoang. It's the sinus, right? Cậu mới học được một cái từ tiếng Việt cho cái sinus lift là nâng xoang. I learned it in Hanoi from. Yeah, so we are lifting. Giờ mình đang nâng xoang đây. And we're going to perform the grafting inside. Giờ mình đang ghép vào.
simultaneously place the fixture. Và sau khi đã xoang xong ghép xương xong rồi mình có thể đặt implant ngay. And you will see that how firmly it stabilizes in there. Mình sẽ thấy được là cái implant đó nó vững vàng và nó vững như thế nào. We know that by trying to shake that fixture nice and firm there. Lúc lắc cái implant đó, thấy là nó vững. So from that to that, Thì từ đây tới đây. and we'll see better with the CBCT. Mình xem như cái publicity sẽ rõ hơn. From that to that, so it gained its initial stability, enough initial stability in, let's say, less than 2 millimeters of the residual left. Thì ảnh trước và sau điều trị là mình thấy là implant nó đã vững ở một cái vị trí mà nó còn phần xương này ít hơn, mỏng hơn 2 mm. Okay, I was gonna. Okay. I wanted to pause here. So yeah, just proof that from that residual bone left, still you can gain initial stability. Mình thấy là cái phần xương này nó còn mỏng như vậy nhưng mà vẫn có đạt được cái implant độ vững ổn. Not to mention that beautifully dome-shaped sinus lifting that we've done, which we're going to cover tomorrow. Chưa kể là cái vùng mà mình nên xoang là nó sẽ có một cái kích thước chính xác theo cái dạng hình bòn ở vị trí mà mình muốn. But because now we know that this type of thread shape does not gain its initial stability because of not by crushing the surrounding cancellous bone. Mình biết là cái ren này nó sẽ không có đạt cái độ vững ổn ban đầu bằng cái việc nén xương. It should tell you something very important. Thì nó cũng sẽ dẫn đến một cái điểm rất là quan trọng khác, đó là That in this system, ITV, insertion torque value is not important, doctors. thì đối với cái hệ thống này thì cái giá trị tọt, cái lực tọt ban đầu là nó sẽ không có nhiều ý nghĩa. In the conventional system, the triangular threads, they are designed to crush the surrounding bone. That's why they need to know how much of the cancellous bone they pushed. That value is what tells you with the insertion torque value. Thì cái hệ thống khi mà mình nén xương á, thì cái nén nó sẽ làm tăng cái tọt, và tại vì cái ren nó được thiết kế để mà đạt được độ vững ổn ban đầu bằng việc nén xương, cho nên lúc đó thì cái giá trị tọt nó mới có ý nghĩa. You don't want to crush the bone too much, or you don't want to crush it too little so that it's not going to secure your stability of the fixture. Nếu như mà đạt được độ vững ổn ban đầu bằng cái việc nén xương thì mình sẽ muốn là nó không có nén quá chặt, mà cũng là đồng thời cũng là không có nén nó quá lỏng lẻo. That's why you care about that initial torque value. Cho nên là với cái thiết kế đó mình sẽ quan tâm đến cái lực tọt. But if you're going to cut through this bone, if you're going to slice through this bone, then you're not crushing the bone in the first place. So that torque value telling you how much you're crushing is not important anymore. Nên là đối với cái hệ thống này, khi mà cái ren nó được thiết kế để mà cắt thì cái lực tọt nó sẽ không có ý nghĩa, tại vì nó không có nén. So you saw from the video that we try to shake the head of the implant after the placement. Cho nên mọi người thấy là trong những cái khi mà sử dụng cái hệ thống này, khi mà mình kiểm tra cái độ bắt đầu chỉ cần kẹp gấp để mà lúc lắc thôi. That's how we check the initial stability. If it doesn't move, you're good. Nếu như mình lúc lắc mà cái implant nó không có bị lung lay hay là độ tốt rồi. In the cases like that, you might gain the torque value as low as like 10 or 15, something like that. Trong những cái trường hợp đó thì nếu như mình có đau tọt thì chắc là đau đó khoảng tầm 10-15 tọt Newton cm thôi. But if you try to shake it with the cotton plier, as you saw from the video, it's still standing there nice and firm. So please do not worry. Cho nên là nhưng mà dẫu cho khi mà mình có cái giá trị tọt như vậy á, mà mình dùng cái kẹp gấp mình lúc lắc á, mình thấy là nó cũng rất là chắc, đầu nhưng nó cũng lúc lay theo luôn, thì như vậy là đủ rồi. And more
importantly, even if it gives you that low torque value, please do not try to push it and place it any deeper than what you have planned in the beginning. Cho nên là dù cho là có cái lực tọt nó thấp như vậy thì mọi người cũng đừng có lo lắng, và cũng nhất là đừng có cố gắng vặn cái implant cho nó sâu vào. So that's all what I'm going to talk about, the minimum damage to the hard tissue, the soft, the bone. Thì đó là cách mà mình đã ít gây tổn thương nhất có thể cho cái phần xương phía dưới. But as we talked about from the beginning, we pay more, greater attention to the soft tissue. Thì ngoài ra thì AMI người ta còn chú ý đến cái mô mềm nhiều hơn. Because this is something we see frequently, right? Đây là cái tình huống mà mình rất là hay gặp đó. We place the implant and we deliver the final crown and everything looks great. But within a few years, oftentimes we see gingival recession, if it gets worse, peri-implantitis and the resorption of the surrounding bone and problems, blah blah blah. Thì ban đầu khi mình đặt implant xong đó, thì mình làm phục hình thì có vẻ là mọi thứ nó vẫn ổn, nhưng mà nhiều năm sau bắt đầu mình thấy là nó có tụt lún, rồi implant bị lộ ra mà dẫn tới đi con implant, rồi tiêu xương nhiều hơn. As a matter of fact, the papers say that after 10 years, the extent of peri-implant mucositis or the peri-implantitis is as high as 52.8%, which is more than half. Thì một cái nghiên cứu người ta thấy là sau 10 năm đó, thì cái trường hợp mà bị viêm niêm mạc quanh implant hay là viêm quanh implant đó, thì nó đâu đó tới hơn một nửa. So when we see something like that, especially with the soft tissue recession, what have we all learned? What did we learn that's the reason behind this? Thì hiện nay thì người ta đã mình đã học được cái gì từ những cái trường hợp này, cái lý do tại sao nó lại bị tiêu xương như vậy? Well, aside from patient oral hygiene and all that, obviously that's a big factor. But on the patient side, we've heard so many things about thin biotype of the soft tissue, or not enough having keratinized mucosa, blah blah blah, haven't we? Dĩ nhiên đó là cái việc mà bệnh nhân người ta có thể tự chữa vệ sinh răng miệng, đó là một cái tố rất là quan trọng rồi, nhưng mà tạm thời mình để nó qua một bên. Nhưng mà bàn về những cái vấn đề về bản chất sinh học đó, thì các mọi người cũng nghe nhiều tới những cái cụm từ như là cái thin biotype, tức là cái dạng sinh học nước mỏng rồi. We've heard that, right? Mình có nghe về cái khái niệm này rồi đúng không? But let's think about this. Having thin biotype, having not too much keratinized mucosa around natural teeth, let's say, I don't know, like in the mandibular anterior area, even for myself, do we see problems? Thì ngay cả trong cái trường hợp mà mình có một cái dạng sinh học nước mỏng, mình không có quá nhiều nướu sừng hóa, thì mình có thực sự mình gặp vấn đề không? Ví dụ như là ngay cả bản thân cô B có một cái dạng sinh học nước mỏng ở cái răng cửa hàm dưới, nhưng mà nó cũng không có vấn đề. Thin biotypes around the healthy natural teeth, they don't cause any problems. So why does it always cause problems around the implants? Thì nếu như mà có một cái dạng sinh học nước mỏng xung quanh răng thật, nó vẫn không phải là vấn đề. Tại sao trên implant nó lại gây nhiều cái phiền nhiễu như vậy? And also for the keratinized tissue, I found that a lot of papers say that yes, the amount of the keratinized tissue around the implant is very important for the soft tissue health. Vậy là có nhiều bài báo người ta nhấn mạnh cái tầm quan trọng của việc có cái nướu sừng hóa hay là niêm mạc sừng hóa xung quanh implant rồi. But surprisingly, just as much papers, half of the other papers say that having keratinized tissue amount, sufficient amount, is not that important. Nhưng mà đồng thời cũng có những cái bài báo với cái số lượng cũng tương đương thì lại nói là cái việc mà có nướu sừng hóa nó cũng không có quá quan trọng với cái sự ủng hộ của implant. So with the same question, half of the papers say yes, the other half of the papers say no. Vậy thì với cùng một câu hỏi, mình lại có một nửa số bài báo trả lời là có quan trọng, nửa kia thì lại kêu là không. So that's when we raise the questions. Maybe we are asking
the wrong question altogether. Maybe we should look at something different instead of the amount of the keratinized tissue. Và khi mà nó có cái sự tranh cãi mà theo hướng nó đồng đều như vậy thì có thể là mình đã đặt cái câu hỏi nó sai rồi, mình đang tập trung vào một cái vấn đề nó không có hoàn toàn chính xác. Well, in order to focus on what is going on with the soft tissue, let's look at the histology. Let's look at the layers of the soft tissue around the tooth again. Nhưng mình quay lại về một chút về cái giải phẫu ở nướu xung quanh răng thật trước. So obviously we have some free gingiva and at the very top, and that free gingiva gives us the sulcus. Thì mình đi từ trên xuống dưới á, thì mình sẽ có đầu tiên là cái vùng nướu tự do. Thì cái nướu tự do đó nó sẽ quyết định cho cái vùng khe nướu của mình. And from the apex of the sulcus to the top of the alveolar bone attachment, we have something called the biologic width, right? Thì từ cái đáy khe nướu đó cho tới cái vị trí ở ngay tương ứng với lại cái mào xương ổ thì mình sẽ có một cấu trúc gọi là khoảng sinh học. We know that this biologic width has to be at least 2 millimeters. And the junction epithelium, the connective tissue are the two different structures that composes this biologic width. Cái khoảng sinh học đó nó sẽ được cấu thành từ cái bám dính biểu mô và bám dính mô liên kết với kích thước của từng phần là đâu đó khoảng tầm 1 ly, thì kích thước của khoảng sinh học là trung bình là khoảng 2 ly ở trên răng thật. And we know more importantly, for that to maintain the healthy biologic width, we know that the range of the connective tissue adhesion zone has to be at least 1 millimeter or more. Thì để mà cái khoảng sinh học này nó được ổn định thì mình biết là cái kích thước của cái vùng bám dính mô liên kết nó phải ít nhất là 1 mm. So this is the minimum situation, minimum environment that has to be met to maintain healthy soft tissue situation around a transmucosal structure such as a tooth or an implant. Thì cái kích thước của cái khoảng sinh học đây, cái kích thước mà 2 mm đây là cái không gian tối thiểu mà mình cần phải duy trì để đảm bảo được có sự vững ổn về không gian tru ở trên răng thật hay là niêm mạc quanh implant. But let's see if placing implant fixtures is actually going to secure that healthy situation or not. Và khi mà mình đặt cái implant đó, thì cái kích thước này nó có được đảm bảo không? This is what happens with the conventional two-piece submerged type implant. Thì mình thấy đây là cái cách mà khi mà đặt cái implant 2 khối đặt trong xương thì nó sẽ diễn ra quá trình làm như thế này. Obviously, with the submerged type of implant, you place the implant inside that bone housing. You match your implant level to the bone level, right? Thì khi mình đặt cái implant 2 khối thì mình sẽ đặt cho cái platform của cái implant nó ngang với lại cái mào xương. And then, whether or not you place the healing abutment right after the surgery, or even for the second surgery, whatever, this is the number one picture is something we're going to have. Thì ngay sau khi mình đặt implant là mình có thể đặt luôn cái healing hoặc là không. Thì cái hình thứ nhất, cái hình 1 đó là cũng đều là một cái điểm bắt đầu trước khi mà mình thực hiện cuộc hình. Well, as the name suggests, it's a healing abutment. So the soft tissue heals surrounding that healing abutment, right? Thì nó là cái healing abutment cho nên là cái mô bề nó cũng heal, nó cũng lành thương quanh cái trụ này. So this soft tissue forms adhesion, attachment around this smooth surface of the healing abutment. Thì sau cái quá trình lành thương thì cái mô mềm nó áp sát, nó dán dính vào cái bề mặt này. But we don't leave it like that. What we do is disconnect this healing abutment, breaking all that adhesion here, and my connective tissue and the junction epithelium, once what was adhered here, is now exposed.
Nhưng mà sau khi làm thương như vậy, để mà làm cái khung hình thì mình lại phải tháo vào những cái thành phần này và mình phá vỡ đi cái sự dán dính đó của mô mềm. And then we place the what do you call it, the impression copings or back and forth, and by doing so, this thin junction epithelium is now losing its adhesion property. Thì sau khi mình cứ tháo vào những cái thành phần chụp hình đó, mình làm mẫu thì cái phần bám dính biểu môn ở phía bên trên đó, nó sẽ ban đầu đó, thì nó sẽ được nâng đỡ bởi cái phần mô liên kết phía bên dưới, nhưng mà cái sự nâng đỡ nó càng lúc nó càng yếu. So as a result, the junction epithelium, our body tries to create more junction epithelium apically. Now that junction epithelium starts to migrate apically. Thì nó dẫn tới một cái hệ quả là cái phần biểu mô bám dính đó, nó sẽ làm thương kéo dài xuống phía chót. And because it migrated apically, now it's invading the zone of connective tissue adhesion. Now that becomes less. Thì cái phần biểu mô phía bên trên nó xâm lấn phía bên dưới, và như vậy thì cái không gian trong cái vùng bám dính mô liên kết nó sẽ càng bị thu hẹp. So what our body does is resorb the marginal bone, the crestal bone, in order to secure at least 1 millimeter of the connective tissue adhesion zone. Như vậy thì để đảm bảo cho cái mặt không gian cho bám dính mô liên kết đó, thì cơ thể mình nó sẽ tiêu đi cái phần xương ở phía bên dưới. And now, when it ends in this situation, even having a millimeter of the connective tissue adhesion zone is not going to be enough, because that soft tissue is now adhered to the rough surface here. It's not as tight sealing as before. Thì ở cái trường hợp này, ngay cả khi mà cái phần bám dính mô liên kết đó mà nó có được 1 mm đi nữa thì nó cũng sẽ không có vững ổn được, tại vì nó đang phải bám lên một cái bề mặt nhám. And what's the another thing we see? Because junction epithelium migrated apically and connective tissue resorbs the bone and everything forms down here, what we see is now deeper surface than what we had from picture number 1. Thì sau khi mà mình gắn khung hình xong, sau một thời gian so sánh với lại cái giai đoạn khi mà mình vừa mới gắn cái healing hay là làm thương đó, thì mình sẽ có một cái bám dính biểu mô đó nó di chuyển về phía chóp nhiều hơn, mình sẽ có một cái khe quanh implant sâu hơn. Actually, having deeper surface is already widely known. Dentists, we all know about this. Thì cái việc mà có một cái khe nướu quanh implant nó sâu hơn trên răng thật đó, thì nó cũng không phải là điều gì quá mới mẻ, nha sĩ nào mình cũng biết. That's why no matter what type of literature or the paper we research, everybody says around the implant, it is normal to have a deeper surface than natural healthy tooth. Nên là rất là nhiều những cái nghiên cứu người ta nói là ở xung quanh implant thì sẽ có một cái khe nó sâu hơn ở trên răng thật. So they say on the average, it's the surface around a dental implant, it's like 3 to 4 millimeters, they say. Thì người ta sẽ xem là bình thường nếu như mình có một cái khe quanh implant nó đâu đó khoảng từ 3 đến 4 mm. But doctors, let me ask you this question. Having 3 or 4 millimeter depth of the surface around natural tooth, would you call that a normal situation? Nhưng mà nếu như mình có một cái khe nướu 3-4 mm như vậy trên răng thật thì mình có xem đó là bình thường không? Never. Having 3 or 4 millimeters of the surface, that's already the starting of the periodontitis. That's the sign of not periodontitis. Thì khi mình có một cái khe nướu mà 3-4 mm xung quanh răng thật như vậy thì gần như đó là cái khởi đầu của cái viêm nha chu rồi. But they still say around implant 3-4 millimeters of surface, that's okay. Vậy đó, nhưng mà trên implant thì mình lại xem nó là bình thường. If that can be true, if that can be considered as healthy soft tissue, this has to be true. Nếu như mà xem cái chuyện mà có một cái khe 3-4 mm mà là bình thường thì như thế này là cũng không gọi là bình thường.
if having 3 millimeters of the surface is okay, then underneath we have to have 1-2 millimeters of the junction epithelium zone. Như vậy thì ban đầu mình sẽ có một cái khe nướu là phải cho là 3 ly nè, rồi sau đó là có bánh nước biểu mô 1 ly. And on the very bottom, we have to have at least a millimeter of the connective tissue adhesion zone. Và cái tiếp theo là 1 mm của cái vùng bám dính mô liên kết. Everything comes together as 5 to 6 millimeter of the soft tissue thickness. Thì toàn bộ cái khoảng cái chiều cao của mô hình mà mình cần thì nó phải ít nhất là từ 5-6 ly. If you have that, maybe we can say that around the implant you can maintain soft tissue health. Vậy thì nếu như mình thực sự mình có cái chiều cao của mình mà 5-6 ly như vậy thì mình có thể nói là cũng sẽ có thể là cái implant của mình nó ổn ổn đó. Who has that? Nhưng mà ai lại có cái độ dày mô mềm cỡ này? Who has a 5 or 6 millimeter thickness of the soft tissue Ai lại in có the healed ridge where my implant is needed? trên bệnh nhân mất răng của mình thì có ai có cái chiều cao mô mềm mà 5-6 ly không? So it is just from the beginning, it is unrealistic, it is inevitable it's impossible to maintain that healthy soft tissue around the percutaneous structure, the implant. Vậy thì nó là ngay từ đầu nó đã phi thực tế là nó không có phù hợp để mà mình lại có một cái độ dày mô mềm như thế này qua cái implant. So I know the problem. The problem is that my junction epithelium migrates apically and the surface becomes deeper and that connective tissue is now resorbing the marginal bone. So how then am I going to prevent all this? Thì tất cả những cái vấn đề nó xảy ra đó là tại vì mình có cái phần biểu mô phía bên trên nó làm thương kéo dài về phía trước, thì làm sao mình có thể ngăn ngừa được cái sự làm thương kiểu như thế này? Simple. I don't want something to go in and out around here. No moving around here. Thì đơn giản thôi là mình sẽ có một cái thiết kế như thế nào đó để mà nó không có sự di động hay là tránh cái việc mà tháo ra tháo vào những thành phần ở vùng bám dính của liên kết. So this is what we have. Và đây là cái mà mình thực hiện đây. So I place my implant, and as you saw from the videos, that little part, the top part, that's always exposed supragingivally. Thì như ở trên video mình cũng thấy á, là sau khi mình đặt cái implant vào thì nó sẽ chỉ có cái phần post đó nó lộ ở trên nướu thôi. That way, no matter what I do, no matter what type of additional prosthetic work I do, everything will happen above my gingival adhesion zone. Thì vậy thì mình thấy là khi mà mình có làm phim hình đó, mình có thao tác gì đi nữa thì tất cả nó đều được thực hiện ở trên cái vùng bám dính mô liên kết. So that it's not actually going to damage or interfere with this healthily formed biologic ceiling here. Nếu như vậy thì mình đã tránh không có phải gây tổn thương gì cho cái vùng làm thương đã dán mà mô liên kết đã dán vào cái phần bề mặt ở phía bên dưới cả. So when we deliver the final crown, this is the final status we have. Thì sau khi mình gắn cái phần bình vào thì mình sẽ có cái tình huống như thế này. But from this picture, doctors, do you see anything that is missing or weird from this picture? Cái hình này mọi người thấy có cái gì lạ không? It has no circus. Thì ở cái tình trạng cái hình huống này khi mình gắn cái lục hình vô thì mình vẫn chưa có cái khe nướu. But have you ever seen anyone without a circus around an implant or a tooth? Mà đâu có ai á, mà không có cái khe nướu quanh implant hay quanh răng thật, đúng không? No, right? If you have healed ridge, if you have you're just missing tooth and covering all that surface, then obviously we have no circus whatsoever. Chỉ là nếu như mình có một cái vùng nó mất răng thì nó sẽ không có khe nướu. But every time we have percutaneous structure, we have to have the circus. Nhưng mà bất
kỳ một cái vị trí nào mà nó có một cái cấu trúc xuyên từ xương vào ra bên ngoài thì nó luôn luôn sẽ tạo ra một cái khe nướu. And because at the time of the delivery of the final prosthesis, you don't have the circus, as time goes by, our body is going to trying to create the circus on top of this adhesion. Thì sau thời gian thì cơ thể mình nó sẽ cố gắng tái tạo lại cái vùng khe nướu đó. Because now it has no reason to go apically, no reason to resorb all that and break all that biologic sealing because we haven't touched it. Tại vì bây giờ cái vùng lành thương ở phía bên dưới nó đã ổn rồi, cho nên là không có lý do nào mà cơ thể mình nó lại tạo ra một cái khe nướu bằng cái cách là nó tiêu về phía trong. So the actual growth or the proliferating of the soft tissue around that minimally invasive implant fixture, we call it the own growth. Thì cái việc mà nướu của mình nó tăng sinh sau khi mình gắn khung hình để mà tạo ra cái khe nướu thì nó gọi đó là cái on growth. And here are some examples of the actual own growth we have. Một số những cái ví dụ cho cái sự tăng sinh của mô mềm sau thời gian mà mình có ở đây. So from that left side picture, from that black triangle, and also the thin type of the soft tissue that we can see in the cervical area, in just a month we see that the tissue has expanded in its volume and the height, both of them. Thì ví dụ như cái hình ở phía bên trái mình thấy là sau 1 tháng khi mình gắn cái phần mềm sau cùng đó, thì cái mô mềm nó tăng sinh. Ban đầu mình vẫn còn một cái tam giác đen nhưng mà sau đó những cái tam giác đen đó đã được lấp đầy. This one here is a slightly different story, but still you can see how it can restore the soft tissue after the placement of the implant. Sau cái hình phía bên phải thì cái câu chuyện nó hơi khác một chút, nhưng mà mọi người vẫn có thể thấy nó có chung một cái điểm, đó là cái sự tăng sinh của mô mềm sau khi mình đặt implant và thực hiện một phần. And also with this adequate stimulation so that around the cervical area the tissue becomes thicker and higher. Thì sau cái thời gian mà mình gắn cái khung hình đó, thì cái mô mềm đó nó càng lúc nó càng tăng sinh này. Okay. So we can conclude that the actual problem is not the amount of the keratinized tissue. It's not the biotype of the soft tissue. Như vậy thì mình có thể nói là cái vấn đề nó không phải nằm ở cái độ dày hay là cái thể tích của phần nướu sinh hóa hay là cái dạng sinh học. But it's actually the relationship between the depth of the surface and how much you're going to secure that adhesion zone. Mà cái câu hỏi là nó nằm ở cái việc là cái độ sâu của cái vùng khe nướu đó, và làm sao mình có thể duy trì được cái sự bám dính của vùng bộ liên kết ở phía bên dưới ổn định. So we know that just like natural teeth, securing that shallow surface is very critical to maintain the health of the tooth or the implant that is placed. Thì ngay ở trên răng thật hay trên implant thì mình biết là duy trì một cái khe nướu mà nó ngông thôi, nó sẽ là một yếu tố quan trọng để mà mình có thể duy trì được cái độ vững ổn. And also, if that's true, we can conclude that in that soft tissue covering zone, in that adhesion zone, we shouldn't see any micro leakage or micro movement there. Ngoài ra thì ở cái vùng bám dính của mô liên kết mình cần phải đảm bảo là nó không có một cái vi chuyển động hay là một cái vi kẽ nào. Even if you could secure shallow surface and adequate biologic sealing around the abutment, around the soft tissue adhesion area, if that area keeps on moving, everything just goes to the drain. Everything is no use. Thì ngay cả khi nếu như mình có thể duy trì được một cái khe nướu nó cạn và duy trì được cái sự bám dính của mô liên kết ở xung quanh cái abutment mà nó lại bị dịch chuyển hay là có những cái vi kẽ kích thích viêm thì coi như là mọi thứ là công cốc hết. So it is very important to have no
micro movement or pumping of the abutment in that healing critical zone. Như vậy thì rất là quan trọng là mình cần phải đảm bảo là nó không có cái dịch chuyển nào để mà đóng vai trò như là một cái máy bơm, một cái hiệu ứng bơm cái vi khuẩn hay là từ những chất dơ từ phía bên ngoài vào. And this smooth surface is the very structure, very surface where we want our connective tissue to form adhesion to, right? Cái cấu trúc láng một cái implant này là cái vùng mà mình muốn cái mô liên kết nó được bám dính vào. And with that concept, we can expand our concept and what we're experiencing, what we're observing. Vậy thì mình có thể mở rộng cái concept của mình theo những cái tình huống mà mình nhìn thấy ở đây. That's the actual core concept we have, which is called the soft tissue housing concept. Thì nó dẫn đến một cái concept mà chúng ta gọi là soft tissue housing concept, là cái triết lý ổn định mô mềm. This right here is actually the flower of what we have in the army. This is the dogma, the central dogma of the army. Thì cái concept này, cái triết lý này là cái triết lý trung tâm của MaGic. So I'm going to explain that now. I'm going to explain that and share more cases in the afternoon, and that's really the one thing that I want everyone to gain from today and tomorrow's seminar. Thì cái phần này mình sẽ nói nhiều hơn nữa vào trong buổi chiều và cũng đồng thời là một cái triết lý mà tôi muốn truyền tải tới mọi người để mọi người có thể ghi nhớ được trong ngày hôm nay và ngày mai. So the basically idea is like this. Thì cái ý tưởng nó là như thế này. So if we have a conventional two-piece submerged type of implant, this is probably how you want to do the surgery. Thì thường nếu như mình sử dụng một cái implant level 2 khối ấy, thì mình sẽ thực hiện như thế này. If we have insufficient of the bone on the crest, which by the way is a situation we frequently encounter too. Thì trong cái trường hợp mà mình có cái vào xương ngộ nó hơi tiêu như thế này cũng đồng thời là cái tình huống mình rất hay gặp trong lâm sàng. You either want to put the grafting materials here and put the membrane and create the bone more wider or bigger. Thì mình sẽ đặt cái implant theo cái điểm tham chiếu màu xương như thế này và cái vùng xương nào mà nó còn thiếu, cái vị trí nào mà cái răng implant bị lộ thì mình sẽ ghép xương. Or in the old days, even sometimes doctors try to remove this insufficient bone and try to place your fixtures deeper down where you have more bone, right? Hay có một cái giải pháp khác đó chính là mình sẽ loại bỏ đi cái vùng xương mà nó mỏng ở đây và mình cố gắng đặt cái implant nó sâu hơn. No matter what you do, the common thing between the two is they want their fixture to be surrounded by the bone. Thì cái phương pháp nào đi nữa thì nó cũng có một cái điểm chung, đó là họ muốn hướng tới cái việc là cái implant nó sẽ được ôm bởi xương. They either put grafting materials and put the membranes and cover the whole implant fixture with the bone material like this. Thì hoặc là người ta ghép xương rồi hy vọng là cái phần xương ghép đó nó tái sinh để mà nó có thể ôm xung quanh cái implant. Or remove this inadequate area, place the fixture deeper so that again your fixture is completely embedded in the bone. Hoặc là người ta ngoài chỉnh cái phần xương nó mỏng đó rồi người ta đặt cái implant sâu hơn để rồi cuối cùng thì xương nó cũng ôm xung quanh implant. No matter what you choose, the most important thing here is how are you going to completely submerge, embed your implant in the bone. Thì đó cũng chỉ là một trong những cách mà làm sao mình có thể đặt cái implant cho xương nó ôm qua implant. In other words, it's called the bone housing concept. You've heard so much about securing the bone housing around the implant, right? Thì cái triết lý đó là cái triết lý bone housing concept, là implant ổn định mô xương. Well, the thing about the bone housing concept is that soft tissue is just the covering you have, the covering on top of the bone. Thì cái triết lý đó nó
sẽ xem cái mô mềm đơn thuần như là một cái cấu trúc che phủ cho phần xương hay là implant mà thôi. Do you think that even if you remove the bone or you put the grafting here, doesn't matter. Soft tissue is just the covering you have on top of the bone shape. Dù là mình mài chỉnh xương hay là mình ghép xương đi nữa thì cái phần mô mềm đó mình xem như là một cái vùng đó, một cấu trúc để mình che phủ phần xương bên dưới đó. So they're really looking at the shape of the bone, the tomography of the bone. Thì các quan tâm đến cái hình thái của xương mà thôi. But what we suggest is completely different. Mà cái cách của chúng tôi thì nó hoàn toàn khác. We want to focus on the shape of the soft tissue. Chúng tôi sẽ chú ý vào cái hình thái, cái hình dáng của mô mềm. We want my fixture to be completely embedded within the soft tissue boundary. Thì tôi muốn cái implant mình nó sẽ nằm trong cái giới hạn của mô mềm. So because now your reference is a gingival surface from the outside, from the soft tissue, your soft tissue thickness can be changed. Thì khi mà mình chuyển cái điểm tham chiếu từ cái mô xương lên tới cái mức mô mềm á, thì cái độ dày của mô mềm đó mình có thể điều chỉnh được. Your soft tissue is not mere covering on top of the bone anymore. Cái phần mô mềm đó không chỉ đơn thuần là một cái cấu trúc che phủ. Instead, your soft tissue is the actual housing that is covering the whole part of the fixture. Thì cái mô mềm của đó nó không chỉ đóng vai trò như là che phủ cho xương và implant phía bên dưới, mà thực sự là một cái cấu trúc nó nâng đỡ và cung cấp một cái điểm bám cho implant. So depending on the situation, you are going to choose different size of the fixture, more specifically different cup size, so that you can embed, you can use the whole soft tissue to cover my implant. Thì nó sẽ dẫn tới cái việc là mình sẽ lựa chọn cái kích thước của implant, nó tùy thuộc vào cái độ dài mô mềm mà mình mong muốn trong tương lai nữa. Thì cụ thể đó chính là cái phần cuff của implant, cái phần láng. So let me share some clinical cases first. Mình sẽ minh họa một số những ca thế này. So yeah, this is the very same situation as the drawing that we saw. Đây là cái tình huống mà giống như là cái hình minh họa ban nãy mình nhìn thấy đó. On top, maybe we see resorption on the crest, but as we go down more apically, we have somewhat abundant bone. Thì cái phần mào xương mổ ở phía bên trên đó, thì nó lép, nhưng mà càng đi sâu xuống phía dưới thì mình sẽ có một cái phần nền xương có chiều rộng nó thích hợp hơn. Depending on how much is the resorption, I would imagine that in the conventional implant surgeries, what you are doing would be maybe remove that inadequate amount of the bone and place your fixture a little deeper. Thì theo như cái cách tiếp cận thông thường khi mà dùng cái hệ thống implant khác thì cái vùng ở phía bên trên này, hoặc là mình sẽ mài chỉnh đi cái vùng mào xương mổ nó bị lép. Or maybe open everything and put the grafting materials cover with the membrane and create this whole ridge wider than before. Hoặc là mình lật vạt ra rồi mình ghép xương để mà tạo ra một cái vùng mào xương mổ này nó rộng hơn. Whatever you choose, surgery is not easy, right? Mình có làm cách nào nữa thì cái bước mà mình thực hiện phẫu thuật nó cũng không hề dễ dàng, đúng không? And the more difficult surgery becomes, obviously, the more damage we're giving to the patient body. Thì thường là cái phẫu thuật nào mà nó càng phức tạp thì nó cũng sẽ càng xâm lấn. Simple surgery means minimum damage. Phẫu thuật mà đơn giản thì nó nhiều khi nó sẽ đồng nghĩa với chuyện là xâm lấn tối thiểu. Not only that, it's good for you, ourselves. Không chỉ là tốt cho bản thân nha sĩ nữa. So in a situation like this, what do? We're not focusing on the bone housing. I look at the soft tissue. I look at how my fixture is going to be covered, housed by the soft tissue. Thì cái cách tiếp cận của chúng tôi đó là mình sẽ tư duy như thế nào đó từ cái mức mô mềm để mà cái mô mềm nó có thể đóng vai trò là một cái cấu trúc
đảm bảo cho sự vững ổn của implant. So I give a simple semi-lunar incision on the places that I want to place implants. Thì đây tôi đặt một cái đường rạch bán nguyệt nhỏ ở vị trí của mình muốn đặt implant. And just simply place the fixture with longer cuff. Thì sau đó mình sẽ đặt implant cho cái phần láng, dĩ nhiên nó vẫn nằm ở trong xương, nhưng mà sẽ có một cái phần cuff, cái phần xuyên yếu nó cao hơn. Then this is after post-op panoramics. Đây là pano sau khi cái ghép. And 1 month after, this is how beautifully the soft tissue is going to heal. Và làm thương sau 1 tháng mình thấy cái mô mềm đã lành rất là đẹp. And then my soft tissue is completely surrounding, healed around my implant. Mình thấy cái mô mềm bây giờ nó đã làm thương hoàn toàn quanh implant rồi. Completed my soft tissue housing around the implant. Che phủ được hoàn toàn cái phần và nó đóng vai trò như là một cái cấu trúc giúp ổn định cho cái implant. Just with the simple incision, that's it. Mình chỉ đơn thuần là mình vặn cái implant vào và chọn cái phần cuff nó cao hơn mà thôi. So this is the time of the final crown. Đây là cái thời điểm mà mình thực hiện phương pháp sau cùng. And okay, I'm gonna wait. And this is 2 years after. Sau 2 năm. All that is possible because soft tissue housing is soft tissue housing means that I have created tight biologic sealing on the machined surface, on the coronal part here. Thì implant ổn định mô mềm tức là mình sẽ tạo ra một cái khoảng không gian thuận lợi để cho mô mềm bám dính vững ổn vào bề mặt láng của implant. So if you have tight biologic sealing around the neck of your implant, why should you see any problems such as microorganism attacks or some other biologic, what do you call it, the bad oral hygiene and the resorption of the hard tissue? We're not going to see any of that. Nếu như mình có một cái sự bám dính, một cái hàng rào bảo vệ của phần mô mềm nó tốt như vậy thì không thể nào mình lại gặp những tình huống mà bị vi khuẩn tấn công hay là có bị viêm quanh implant được. So let us look at another case. Đây là một cái ca ví dụ khác. Really the same situation in the 46 area. It does look a little thinner in the panoramics, but obviously from the panoramics you can't really tell the exact bone width. Thì cái vị trí bắp răng 46 mình thấy là cái chiều cao thì các bạn là tốt, nhưng mà ở trên lâm sàng ra thử xương rất là mỏng. So this was a clinical situation. It looks a little more severely resorbed on the crestal area than the previous case. Thì trông có vẻ là cái phần nào xương nó còn mỏng hơn ca vừa rồi nữa. And with the guide pin installed with the CBCT, really exactly evaluating the situation. Thì bây giờ mình đặt cái gai pin vào và mình thật sự mình đánh giá được trực tiếp cái vị trí mà mình sẽ đặt implant. So it's like this, obviously because my bone shape is like that, probably if I can draw, my soft tissue is covering the bone like that. Thì cái đường màu vàng đó là cái đường mà mình sẽ xác định cái đường viền mô mềm này. This is the buccal and the lingual side, obviously. Đây là cái phần phía mặt ngoài, cái phần phía mặt trong. So here, instead of placing my implant in this level or having grafted placing here, Như vậy thì thay vì cái việc là mình đặt cái implant nó sâu hơn hay là mình cần phải ghép ở cái phần nào xương hổ á, what I want to do is just adjust my soft tissue so that it's wider and my implant can have soft tissue housing from that level. như vậy thì bây giờ mục tiêu của mình đó là sẽ làm sao điều chỉnh được cái mô mềm đó thành cái dạng hình màu cam đó, nó cho nó dày hơn và đóng vai trò giữ ổn định cho cái implant. So that's what I did. Đây là cách mình thực hiện. Incision, push the soft tissue to the buccal side so that I can push it, making it fatter on the buccal side. Mình đặt một cái đường rạch bán nguyệt rồi đẩy cái mô mềm ở phía mặt ngoài làm cho cái phía mặt ngoài này nó dày hơn. And place the implant. Sau đó đặt implant. So now it looks like that. Now my implant is surrounded, covered, housed
by the soft tissue. Thì cái phần láng của implant đã được che phủ bởi mô mềm rồi. And once it creates that tight biologic sealing here, here's what we're going to see. Một khi mà cái phần láng nó đã được mô mềm, nó làm thương tốt thì đây là cái tình huống mình sẽ, cái kết quả mà mình sẽ nhìn thấy được. Please pay attention to the soft tissue on the cervical area. Mọi người chú ý cái mô mềm của cái vùng cổ răng này. How it gets proliferated, how it becomes thicker. Mình thấy là càng lúc nó càng dày hơn. I'm going to have the comparison picture in the end, so there you go. Mọi người thấy đó, sẽ có một cái số những hình ảnh theo dõi ung thư để mà so sánh. So not only it creates a very tight biologic sealing on the cervical area, the biologic width, and as time goes by with the adequate stimulation, now soft tissue actually proliferates and becomes thicker in volume and height. Thì ban đầu mình đã có một cái sự một cái hàng rào bảo vệ mô mềm mà nó bám chặt rồi ấy, thì với một cái kích thích đúng mức thì sau thời gian mô mềm nó tăng sinh cả về chiều cao và cái độ dày. So the key here is how am I going to okay, let me show you this. The key here is how am I going to how am I going to maintain this soft tissue adhesion zone, more specifically connective tissue adhesion zone at that level, so that whatever happens underneath is automatically physiologically happening. Thì cái chìa khóa ở đây đó là làm sao để mà mình có thể giữ được cái ổn định mô mềm ở phần láng ở phía bên trên của cái implant đó, để rồi toàn bộ cái vùng ở phía bên dưới thì nó sẽ chỉ là làm thương sinh lý đơn thuần thôi. So that's the core concept of the soft tissue housing concept. If I can fix this level of connective tissue right here in that not yet bone formed area, obviously everything underneath will be filled with the bone. That's the core concept. Thì cái concept, cái triết lý điều trị nền tảng đó là làm sao mình có thể đạt được cái implant ở đúng cái vị trí để mà giúp cho mô liên kết ổn định và cái vùng phía bên dưới đó rồi nó sẽ được tái sinh sinh lý. Because we know after the extraction, the hard bone, the mineralized bone, does not form right away from the extraction socket. Mình biết là ngay sau khi mình nhổ răng thì xương nó chưa có tạo thành được liền đâu. We know that inside the extraction socket, the granulation tissue will form, and from that granulation tissue, we're going to see the wooden bone, which is not yet mineralized bone, and then after that, as a final step, that wooden bone is finally going to be mineralized, right? Mình biết là trong cái sau khi mà nhổ răng thì ban đầu cũng bắt đầu nó tới nó ổn định, rồi sau đó là sẽ là cái mô hạt, rồi mô hạt nó sẽ từ từ làm thương thành cái xương non, và cái xương non nó từ từ nó sẽ được khoáng hóa và tạo thành xương trưởng thành. So even if it seems like radiolucent area from the X-ray, it doesn't necessarily mean that this is a final set line of the bone formation. Thì mặc dù là mình thấy ở trên cái phim X-quang thì nó phóng quang, nhưng mà những cái phần xương non đó do nó chưa có khoáng hóa cho nên là nó có thấu quang thôi, chứ nó không phải là cái vị trí sâu cùng của cái xương mà mình thấy ở phía dưới. This can very much be the wooden bone, which is just not mineralized bone yet, which will become the bone later. Cái phần mà mình thấy là đang thấu quang ở đây sau này là sẽ tạo thành xương. So that was the exact situation here. That was a wooden bone that is ready to be mineralized. Thì đó là chính xác là những gì nó diễn ra ở ca này đây. Ban đầu thì nó là cái xương non, và rồi mình đặt cái implant vào để ổn định cho phần bộ liên kết, và cái phần xương non đó từ từ nó sẽ được khoáng hóa.
That's why we place the implant like that. Even the thread looks like the thread is exposing outside the bone. But what is more important is that I maintain my connective tissue adhesion zone at that level so that underneath it, physiologically, naturally, automatically, bone will form. Thì mình đặt cái implant ở một cái vị trí mà phần cuff đó nó giữ ổn định cho cái mô liên kết, và phần phía dưới là tự động xương nó sẽ được tái sinh và khoáng hóa. That's exactly what happened. Đó chính là chính xác là cái quá trình làm thuê ở trường hợp này. So the really key is where and how we are going to set that level of connective tissue adhesion. Thì cái yếu tố then chốt đó là làm sao mà mình có thể xác định và thiết lập được cái vị trí bám của mô liên kết. So that we can see something like this too. Thì mình sẽ mình có thể mình cầm cái trường hợp như thế này. If we can simply set that connective tissue level there, make it stay there somehow, then the bone will get filled in that empty space. Thì nếu như mà mình có thể giữ ổn định cho mô liên kết ở cái vị trí màu xanh lá, thì cái phần còn lại đó xương nó sẽ được tái tạo. So that's exactly what we did here. We give the minimal incision. We put the grafting material inside so that my gingival shape is going to become in that blue line. Thì mọi người thấy là ban đầu cái biến dạng của nướu là đường màu trắng. Sau khi mà mình đặt cái implant vào và đặt cái vật liệu ghép, mình sẽ đẩy cái phần nướu màu trắng đó thành cái vị trí màu xanh biển. And by placing the fixture inside there, now I give some structure for my connective tissue to form adhesion on that level. Thì khi em đặt cái implant vào, nó sẽ có cái phần láng, cái phần mặt cuff ở đây, và nó sẽ đóng vai trò như là một cái vị trí nâng đỡ, một cái vị trí để mà mô liên kết nó bám vào. And sure enough, it fills with the bone underneath that connective tissue adhesion level. Cái vùng mà ở phía bên dưới cái vị trí mô liên kết nó bám vào nó sẽ là xương. Here's another case. Đây là một cái ca khác. This right here is actually a case from our Indonesian doctor. Đây là một ca mà bác sĩ Indo đã thực hiện. So that's what we do around the AMI, all around the world. We share cases, we talk about cases. So that's what we do in AMI. Thì AMI đó là một tổ chức mà họ giới thiệu cái concept này và bác sĩ thực hiện trên khắp thế giới. So anyway, this is what we did with the guide pin. The more exactly examine the situation. Thì ban đầu thì bác sĩ đặt cái gai pin vào để mình có thể đánh giá chính xác cái vị trí và cái hướng của implant. Well, on that CBCT, the right hand side is the buccal side. Thì ở trên phim CBCT thì cái phần left mình thấy phía bên tay phải đó là mặt ngoài đó. So they created a minimum incision on the crest and create like a pocket here and push down, stuff the grafting materials inside. Thì đối với ca này thì người ta đã thực hiện một cái đường đập nhỏ để mà có thể đẩy cái mô mình ra phía mặt ngoài, và từ đó tạo ra một cái gọi là giống như là một cái túi, rồi từ cái túi đó người ta sẽ nhét cái vật liệu ghép vào. Place the implants like so. Đặt cái implant theo hướng như vậy. And then after that, just 2 weeks after the surgery, soft tissue has already beautifully healed, creating that housing, creating that sealing. Sau 2 tuần thì mình thấy cái mô về nó đã lành thương, nó tạo ra cái vùng bảo vệ rất là tốt. And after the final procedures, this is what we see. Và đây là cái phục hình sau cùng mà mình thấy đây. Really, the more cortical lines started to see on the buccal side, and everything is stable. Rồi có thể thấy là cái vách ở phía vách xương ở phía mặt ngoài nó từ từ bắt đầu nó tạo ra những cái đường xương đỏ. And intraorally, can see
that the contour has been different. Và cũng thấy là cái biên dạng mặt ngoài đó ở trên lâm sàng nó cũng đã được cải thiện. But what is also very important is that how we're going to maintain that situation after the surgery. Một cái yếu tố quan trọng khác đó là làm sao mình có thể đảm bảo được cái sự ổn định trong cái quá trình lành thương thì đầu. Especially because that fixture has this head part, what we call the post. This is always exposed outside of the supragingival vein. Đặc biệt đó là cái implant thì mình sẽ thấy là luôn luôn có một cái phần post nó lộ vào trong môi trường miệng. And also because the key of our treatment depends on how well we're going to create the biologic sealing around that level, around that structure. Thì với cái concept điều trị này thì rất là quan trọng là mình sẽ phải ổn định làm sao mà cái phần sinh học đó nó lành ở ngay phía dưới cái phần post này. So in order to do that, what we suggest is to create such protection tray and cover that area so that we can promote good soft tissue healing around that implant part. Thì để đảm bảo cho cái sự lành thương của mô mềm ở cái khi đầu thì những cái khuyến nghị chúng tôi đã dùng cái máng nhựa trong ép chân không đây. And then soft tissue healing takes 3 to 5 weeks. So minimum 3 to 5 weeks, we recommend the patient to wear it. Thì mình biết là cái sự lành thương của mô mềm đó nó sẽ kéo dài đó tối thiểu là từ 3 đến 5 tuần, cho nên là đây cũng là cái thời gian mà tôi khuyên bệnh nhân sử dụng cái máng nhựa trong ép chân không này. What's very, very important is that the patients wear it during the night time. Và rất là quan trọng là bệnh nhân phải nhớ mang máng này vào ban đêm. Yes, when we advise the patient, please do not touch the implant or don't do the sucking or don't chew on that side. During the daytime, they can do so. They can follow the instructions. Thì phải dặn bệnh nhân là đừng có ăn nhai về bên nó, đừng có mút hay là đừng có chạm cái implant mà ở cái vùng mà mình vừa mới làm. But they can't help what is going on during the night, parafunctions during night. Thì ban ngày thì bệnh nhân tỉnh táo thì có thể là tuân theo cái cách thức giữ vệ sinh như vậy, nhưng mà ban đêm thì nhiều khi bệnh nhân có những cái thói quen chức năng mình sẽ không kiểm soát được. So after the placement of such fixture, please create the protection tray for the patients and advise them to wear it at least 3 to 5 weeks. Cho nên là nhớ là phải dặn bệnh nhân mang cái máng này vào ban đêm trong từ 3 đến 5 tuần. And I want to touch a little bit about the prosthetic part too. Tôi cũng sẽ nói một chút xíu về cái phần phục hình luôn. I know that more lecture will be done tomorrow, but I want to just introduce that prosthetic part here. Cái phần này mình sẽ học kỹ hơn trong ngày mai, thì hôm nay là tôi chỉ có giới thiệu sơ lược thôi. So this is a schematic picture of how usually we are placing submerged type of the implants in today's dentistry. Thì thường nếu như mình đặt một cái implant O-level hay khối thì cái tình huống này nó hay xảy ra. So this is actually bone-centered concept. So to be minimally invasive with the submerged type, you have no choice. You just have to place your implant to where your bone permits. Thì với cái concept mà lấy xương làm trung tâm á, thì chỗ nào còn xương á, thì mình sẽ đặt implant để mà xâm lấn tối thiểu thì mình sẽ không có ghép xương. But you still have to create your crown in the axis of occlusion. Nhưng mà như vậy thì khi mà phục hình thì mọi người thấy là cái hướng nhai, cái lực nhai nó sẽ lệch trục với cái hướng của implant. And now you have two different axes, one axis between your fixture and the abutment axis, and the other axis where your actual occlusion force is working. Mình thấy là cái mũi tên màu đỏ là cái hướng của lực nhai và cái màu xanh đó là cái hướng của abutment và implant. And then because of the mismatch between the two axes like that, you would like we see problems here in the connection between the abutment and the fixture. Thì khi mà cái lực nhai nó lệch trục như vậy á, thì nó sẽ dẫn tới những cái vấn đề mà mình thấy ở đây.
That's why it is very difficult and almost impossible to place submerged type of the fixture in that minimally invasive manner. Cho nên là sẽ rất là khó, nhưng không muốn nói là không thể được nếu như mình muốn đặt cái implant theo cái cách mà theo hướng xương như thế này. So that's why we thought, Ami and Dr. Wong thought that to become really minimally invasive, to become this fixture to become the ultimately minimally invasive, not just for the surgery part, but it also has to permit good prosthesis as well. Như vậy thì Amy hay là bác sĩ Quang, người đã sáng chế ra hệ thống này á, thì đã quan điểm là không chỉ là xâm lấn tối thiểu ở cái phần phẫu thuật, mà sau khi mà mình đã đặt cái implant đó xâm lấn tối thiểu rồi thì nó cũng sẽ cần phải có một cái chức năng tốt để mà phục hồi được. That's why we came up with the different connection method as well. Cho nên là nó sẽ dẫn tới một cái thiết kế về phần kết nối khác biệt. Not just the internal connection, but also permitting outside external connection as well. Cái phần phục hình đó nó sẽ vừa có một cái phần kết nối trong và một cái phần kết nối ngoài. We call it the double connection because external and internal connection together. Thì chúng tôi gọi nó là một cái kết nối đôi, tại vì nó có vừa có kết nối trong và vừa kết nối ngoài. By giving a different type of the connection, now we can allow stronger, better prosthesis on top of it. Khi mình có một cái kết nối đôi như vậy thì cái phục hình của mình nó sẽ vững ổn hơn. Even in the cases like so, in a very altered test, Thì như vậy thì mình vẫn có thể phục hình được trong những ca thậm chí là cái hướng của implant nó quá sai, nó quá lệch như thế này. you can create the prosthesis that will sit on the top and connects from inside outside clicking together. Thì khi mình vừa có kết nối trong và kết nối ngoài, vậy khi mình làm phục hình thì nó sẽ vẫn fit được, nó vẫn tốt được. And strongly withstand the occlusal power. Và nó vẫn có thể chịu được một cái lực nhai mạnh. This part where we put the prosthesis, that is called the MaGic post. Thì cái phần để mà mình phục hình thao tác với lại cái phục hình của mình đây thì gọi là phần MaGic post. No matter what size of the implant, the diameter from 3.0 to diameter 6.5, that post height is always 2 millimeters. Thì bất kể là kích thước của cái phần láng của phần MaGic cuff hay là cái phần nhá của cái implant ở dưới là như thế nào đi nữa thì phần MaGic post này nó cũng có cái độ cao là 2 mm. And the post works like this. Thì phần post nó sẽ hoạt động như cái nguyên lý hoạt động như thế này. So this is a cross-section picture. Đây là cái ảnh mặt cắt theo chiều dọc đây. And even if it is only 2 millimeters on the outside, it can go in as deep as 5 millimeters inside. Cái kết nối ở phía mặt ngoài thì nó có chiều cao là 2 mm, mà kết nối ở phía mặt trong thì nó là lên tới 5 mm. So not only it gives you stronger connection because it's clicking on both sides, Thì cái sự vững ổn nó không đến từ chỉ đơn thuần là từ cái việc click, nó từ mặt ngoài vào trong. but also it gives you more retention surface area. Mà đồng thời nó cũng sẽ cho mình một cái diện tiếp xúc nó rộng hơn, nó nhiều hơn. So because of more retention surface area, the minimum required vertical clearance for your crown height space is only 3.5. Thì nhờ vào cái diện tiếp xúc mà nó nhiều hơn bình thường như thế này thì nó sẽ cho phép mình thực hiện những cái phục hình với cái khoảng phục hình thấp tối đa. Cái khoảng phục hình tối thiểu nó là chỉ cần là 3.5 mm thôi. 2 mm for the post height and 1.5 mm for the prosthesis crown itself thickness. Thì đó là mình chỉ cần 2 mm cho phần post và cái độ dày của phục hình ở phía bên trên đó là 1.5 là đủ. Again, that is possible because that's how much of the retention and the securance we're going to have. Thì phục hình mình nó có thể thấp như vậy nhờ vào cái kết nối đôi này. And because of having that shape, it can adapt in a lot of different prosthetic shapes.
Và nhờ vào cái độ thu cái hình dáng như thế này á, mà mình có thể thực hiện bất kỳ một cái thiết kế phục hình nào. But that is actually going to be covered in tomorrow's lecture. Mình sẽ nói kỹ hơn vào ngày mai. And also just think of it as the same structure as the post-core crown ferrule. Thì cái phần post này nó có cái chiều cao 20 mm á, thì nó sẽ tương tự như là cái hiệu ứng vòng đai khi mà mình thực hiện cái cùi giả. So we know that even when we are creating post-core crowns on the natural tooth, without having ferrules, it's easier to create the wedging effect of the post and have a problem with the abutment tooth there. Thì nếu như mà mình thực hiện cái cùi giả ở trên răng thật mà mình không có cái hiệu ứng vòng đai này á, thì cái cùi đó nó sẽ đóng vai trò như là một cái trục, nó sẽ dễ bị gây tét răng. So it is advised to create the 2mm ferrule to prevent the wedging effect and have better security of the post-core crowns. Thì để tránh cái lực đòn bẩy gây tét răng như vậy thì mình cần phải tái lập được cái hiệu ứng vòng đai đó với cái chiều cao mà được nâng đỡ trên bộ răng thật là 2 ly. So that same concept was applied in that prosthesis part of design. Thì cũng có triết lý đó mình đem qua cái thiết kế implant ở phần post này. And also, this is just a little food for thought for you. Một cái phần đọc thêm. Just try to imagine how the force works and how different it would be if you have internal connection, submerged type like that, and if you have a double connection with the ferrule effect, supragingially like that. Một cái phần nói thêm ngắn gọn về cái sự phân bố lực khi mà mình có những thiết kế của kết nối nó khác nhau. Just think, especially if the lateral force, the most vulnerable force, is exerted on each crown. Thì với từng cái loại kết nối đây mà mình có một cái lực ngang, tức là cái lực mà implant nó chịu kém nhất. And we can imagine that lateral force, and we're going to see wedging effect and the problem that connection here. Thì khi có một lực ngang thì nó sẽ gây ra một cái lực đòn bẩy với cái điểm chịu lực nó nằm ngay cái vị trí platform implant mà mình thấy ở đây. But if you have lateral force exerted here, because it is the whole thing is physically sitting by that double connection, even if you have lateral force, you cannot have any fractures or whatsoever in that part. Thì ngay đối với cái dạng kết nối đôi ở cái implant này, ngay cả khi mình có một cái lực ngang đi nữa thì nó cũng sẽ ít có bị ảnh hưởng hơn là cái thiết kế thông thường. Again, I'm sure Dr. Jung, our speaker for tomorrow, he's going to explain in more detail about the prosthetics. Thì ngày mai bác sĩ Dương sẽ có một bài chia sẻ kỹ hơn về phần này. But I thought this is just good food for thought for you to think about, to examine the structure difference. Đây chỉ là một số những cái ý mà mình điểm qua để mọi người có thể phần nào hình dung được. So I think it's now good time to have a Q&A session for the morning, and then after that we can go to lunch. Thì bây giờ mình sẽ bước vào cái phần hỏi đáp và sau đó là mình sẽ nghỉ ăn trưa cho bác sĩ. First off, I hope that I didn't bore out anyone. Tôi hy vọng là phần sáng hôm nay không có làm cho mọi người thấy chán quá. But if you have any questions, doctors.